chừng có thể. Ngọn lửa tình chưa hẳn đã tàn phai, nhưng không để em bận lòng thêm nữa, hay hồn em phải gợn bóng u hoài. Pushkin đã trải lòng mình theo những vần thơ, còn tôi phải làm gì để tâm hồn mình được nhẹ nhàng hơn? Không biết đã bao lần trăng tròn rồi lại khuyết, con thuyền về bến rồi lại ra khơi, và không biết đã bao lần rồi tôi lại có cảm giác rào rực và trăn trở nhiều đến như thế, đau đến như thế. Đã bao người đã đi qua cuộc đời, bao lần dừng lại, bao lần bước đi mà không ngoảnh lại, thế nên cũng không cần quan tâm làm gì. Nhưng tất cả như là một trò chơi muốn trêu chọc lòng người sao? Tôi và em gặp nhau dưới giảng đường đại học, chẳng biết khi nào mà con tim lạnh giá của tôi đã được sưởi ấm lại. Em đến như một ngã rẽ của cuộc đời tôi, người đã cho tôi cảm nhận được thế nào là biết thương yêu. Dòng thời gian trôi nhanh và những gì trong quá khứ không thể nào quay trở lại, nhưng dư âm về những gì đã qua vẫn mãi còn đọng lại đâu đó. Biết rằng mỗi người chúng ta đang bước trên hai con đường khác nhau, xa lạ, và chỉ gặp mặt ở điểm giao nhau của con đường. Thật ngắn ngủi phải không? Gặp em làm gì để niềm đau vốn dĩ đã chìm sâu tận đáy lòng tôi, giờ lại dấy lên từng hồi. Còn em nào có biết? Hình bóng em cứ đến từ thổ nào rồi lại in hằn trong tâm tưởng của tôi, từng ngày, từng giờ, đến ngay cả trong giấc mơ cũng thế. Em đã có người yêu, và em cũng yêu người ta tha thiết. Đôi lần chỉ muốn nhìn ánh mắt, nụ cười, nghe những lời nói nhẹ nhàng, nồng ấm. Vậy thôi cũng đủ vơi đi những ưu sầu trong lòng tôi rồi. Tôi biết nếu kéo làm gì để càng khổ đau hơn, và biết rằng em chỉ xem tôi như một người bạn. Và tôi cũng sẽ như thế, sẽ chôn chặt tình cảm của mình. Làm người thứ ba à? Chắc là tôi không thể xen chân vào mối tình tốt đẹp giữa hai người. Tôi không thể ích kỷ cho bản thân mình, cứ sống như thế đi. Trước đây đã vậy, thì bây giờ cũng thế thôi. Có đau thêm một lần nữa thì cũng sẽ ổn thôi. Thà rằng tôi đau còn hơn để em phải rơi vào hoàn cảnh khó xử, dằn vặt. Giá như... mà để làm gì, để được gì cơ chứ? Còn tôi là ai cơ chứ? Tình cảm của tôi dành cho em vốn dĩ chỉ là tình yêu đơn phương mà thôi. Đã biết rằng hai thế giới hoàn toàn đối ngược nhau, thì trông chờ làm gì? Để càng khổ đau, cứ sống và tìm quên em trong lòng lẻ. Tôi yêu em âm thầm không hy vọng, lúc rụt rè khi hậm hực lòng ghen. Tôi yêu em yêu chân thành đậm thắm, cầu em được nhiệt tình như tôi đã yêu em. Em đã bước qua, và tôi không biết trái tim lạnh giá của mình khi nào sẽ được sưởi ấm trở lại. Tôi sẽ cố bước đi một mình lẻ loi trên con đường đã chọn, chỉ hy vọng rằng em, trong một phút chốc dừng lại, hãy nhớ đến tôi, nhớ đến chúng ta đã từng là bạn của nhau. Sometimes we're just like the weather, changing by day after day. As long as we'll be together, storms will pass away.
I said I would guard and protect you and keep you free from all harm. And if life should ever reject you, that love would weather each storm. So tight. Oh, I am here, a vigil keeping on this stormy night. I promised I always would love you if skies would be gray or be blue. I whisper this prayer now above you, that a song for a stormy night.